Hôm nay chúng ta gặp một con thú hình tam giác đến từ nước Anh, Avro Vulcan, chiếc máy bay ném bom chiến lược mà nhìn là biết sinh ra để dung chuyển bầu trời. Chiếc Vulcan được thiết kế từ thời chiến tranh lạnh, mang dáng cánh tam giác to bản như cái bàn ủi bay. Nhưng mà bàn ủi này không dùng để ủi đổ, nó dùng để chở bom hạng nặng và khiến radar đối phương đau đầu. Với tốc độ cao, trần bay lớn, tiếng động cơ Rolls-Royce như tiếng gầm của quái vật kim loại, Vulcan trở thành biểu tượng của lực lượng răn đe hạt nhân Anh thời kỳ đầu. Nhưng chưa hết, trong cuộc chiến Falklands, nó còn làm nên chiến dịch Black Buck, một loạt nhiệm vụ ném bom ở khoảng cách cực xa. Một biểu tượng độc lạ, mạnh mẽ và đầy cá tính, Avro Vulcan đúng là chiếc máy bay mà chỉ cần nhìn từ xa là thấy mùi chất chơi nước Anh bốc lên nghi ngút.